Chào mừng các bạn đã đến với kênh của tôi. Hôm nay, tôi sẽ cùng các bạn khám phá một chủ đề rất thú vị nhưng cũng khá trăn trở. Tại sao đàn ông Sigma lại có ít hoặc không có bạn bè? Nếu bạn đã từng nghe về thuật ngữ Sigma Male, chắc hẳn bạn biết đây là những người đàn ông cực kỳ độc lập, sống ngoài các chuẩn mực xã hội thông thường và không quá bận tâm đến việc hòa nhập vào bất kỳ nhóm nào. Họ là những kẻ lang thang trong xã hội hiện đại, bí ẩn, hấp dẫn, nhưng cũng mang theo sự cô đơn đầy mâu thuẫn. Vậy, điều gì khiến một người đàn ông Sigma với rất nhiều phẩm chất mạnh mẽ lại thường có ít bạn bè? Đây không chỉ là câu chuyện về tính cách hay lối sống, mà còn là một hành trình tìm hiểu sâu hơn về những giá trị họ trân trọng. Cùng tôi đi vào chi tiết nhé. 1. Sự độc lập cực độ, ưu điểm hay rào cản? Đầu tiên, chúng ta phải công nhận rằng tính độc lập là cốt lõi trong con người của Sigma Male. Họ luôn tự tin rằng mình có thể tự làm mọi thứ mà không cần nhờ đến ai. Nếu người khác cần một nhóm bạn để làm việc, chia sẻ hay tìm kiếm sự hỗ trợ, thì Sigma lại hoàn toàn tự tin giải quyết tất cả một mình. Ví dụ thực tế, Steve Wozniak. Hãy nói về Steve Wozniak, người đồng sáng lập Apple. Trong khi Steve Jobs là trung tâm của ánh đèn sân khấu, xây dựng hình ảnh của một nhà lãnh đạo lôi cuốn, thì Wozniak lại hoàn toàn ngược lại. Ông là thiên tài đằng sau những ý tưởng công nghệ lớn, nhưng thay vì tìm kiếm danh tiếng, ông chọn cách làm việc âm thầm. Thành công của ông không phụ thuộc vào việc ai đó công nhận hay ngưỡng mộ, đúng kiểu Sigma mà. Nhưng sự độc lập này có phải lúc nào cũng tốt? Các bạn ơi, hãy thử nghĩ xem, khi bạn tự mình làm mọi thứ, bạn sẽ dần ít cần đến sự hỗ trợ của người khác. Điều này nghe có vẻ tốt, nhưng nó cũng vô tình tạo ra một rào cản xã hội vô hình. Sigma Male thường không tìm kiếm sự hợp tác hay nhờ cậy, và điều này khiến các mối quan hệ của họ dần nhạt nhòa. Phân tích tâm lý. Tâm lý học gọi đây là hội chứng tự cô lập vô thức. Khi một người quá độc lập, họ có xu hướng nghĩ rằng mọi người xung quanh không cần thiết hoặc không đủ tin cậy. Điều này không chỉ làm giảm cơ hội giao tiếp, mà còn làm họ thiếu đi những khoảnh khắc tạo sự gắn kết, chẳng hạn như nhờ cậy, sẻ chia hay làm việc nhóm. Hệ quả là Sigma Male không chỉ tự cô lập mà còn khiến người khác cảm thấy họ khó gần. Và thế là số lượng bạn bè của họ giảm dần, dù chính họ cũng không hề nhận ra. 2. Lối sống tách biệt, bức tường vô hình. Các bạn đã bao giờ cảm thấy mình không hợp với những buổi tiệc tùng hay những cuộc gặp gỡ ồn ào chưa? Nếu có, thì các bạn sẽ dễ dàng hiểu được Sigma Male. Sigma Male có xu hướng không thích các hoạt động xã hội, đặc biệt là những nơi ồn ào hoặc tập trung vào việc xây dựng các mối quan hệ xã giao bề mặt. Với họ, những cuộc tụ tập như vậy đôi khi là sự gượng ép hoặc lãng phí thời gian. Ví dụ thực tế, Keanu Reeves. Hãy nói về Keanu Reeves, một biểu tượng của Sigma Male. Dù là một ngôi sao nổi tiếng toàn cầu, Keanu lại chọn một lối sống rất kín tiếng và giản dị. Anh thường đi tàu điện ngầm, ăn trong các nhà hàng bình dân và gần như không tham gia vào những buổi tiệc thảm đỏ nếu không thực sự cần thiết. Nhưng các bạn có để ý không? Chính lối sống này tạo ra một khoảng cách vô hình giữa anh và những người xung quanh. Không phải vì anh không thân thiện, mà vì cách sống của anh quá khác biệt so với phần lớn xã hội. Phân tích tâm lý. Trong tâm lý học, khoảng cách này không chỉ đến từ hành động mà còn từ suy nghĩ. Sigma Male thường có giá trị và mục tiêu sống riêng, đôi khi khác biệt hoàn toàn với những gì xã hội cho là quan trọng. Họ không hứng thú với những câu chuyện phiếm hoặc những mối quan hệ xã giao chỉ để cho có. Điều này vô tình khiến họ khó tìm được tiếng nói chung với người khác. Và khi không có sự kết nối về tư duy hay mục tiêu, các mối quan hệ rất dễ rơi vào trạng thái hời hợt hoặc biến mất hoàn toàn. 3. Khó khăn trong việc mở lòng, cánh cửa luôn khép kín. Một lý do lớn khác khiến đàn ông Sigma có ít bạn bè là vì họ không giỏi bộc lộ cảm xúc. Họ thích giữ mọi thứ trong lòng và chỉ chia sẻ khi thực sự cần thiết. Điều này khiến họ trở nên bí ẩn và hấp dẫn, nhưng đồng thời cũng khiến người khác cảm thấy khó tiếp cận. Ví dụ minh họa. Bạn hãy tưởng tượng bạn có một người bạn mà mỗi khi nói chuyện, họ chỉ trả lời những câu ngắn gọn và tránh chia sẻ về cuộc sống cá nhân. Sau một thời gian, liệu bạn có còn muốn tiếp tục tìm hiểu họ không? Đúng vậy,
Đây chính là điều mà Sigma Male vô tình tạo ra, một bức tường cảm xúc. Sigma Male thường thiếu đi các khoảnh khắc chia sẻ cảm xúc sâu sắc, thứ mà tâm lý học cho rằng là nền tảng của bất kỳ mối quan hệ thân thiết nào. Họ có thể giao tiếp rất ngắn gọn và đúng trọng tâm, nhưng lại bỏ qua những câu chuyện nhỏ nhặt giúp gắn kết mối quan hệ. Và khi không có sự sẻ chia, mối quan hệ không thể phát triển đến mức độ sâu sắc, từ đó dễ dàng bị lãng quên. 4. Sự cô đơn, lựa chọn hay hệ quả? Câu hỏi đáng suy ngẫm. Sự cô đơn của Sigma Male là do họ tự chọn hay là hệ quả tất yếu từ lối sống và tính cách của họ? Thật ra câu trả lời nằm ở cả hai phía. Để hiểu rõ hơn, hãy cùng đi sâu vào từng khía cạnh. 4.1. Sự cô đơn, một lựa chọn có chủ ý. Đầu tiên, chúng ta cần hiểu rằng với nhiều Sigma Male, cô đơn không phải điều đáng sợ, thậm chí đó còn là sự lựa chọn có chủ ý. Tại sao? Vì với họ, tự do cá nhân luôn quan trọng hơn tất cả. Họ không thích bị ràng buộc bởi các mối quan hệ xã giao mà họ cho là không cần thiết. Sigma Male thường không chạy theo việc phải có thật nhiều bạn bè hay xuất hiện trong các nhóm xã hội. Họ tập trung vào chất lượng hơn là số lượng. Chỉ cần một hoặc hai người bạn thực sự hiểu và đồng cảm với họ là đã đủ. Ví dụ thực tế, Elon Musk. Hãy nhìn vào Elon Musk, một trong những người thành công nhất thế giới. Ông không dành nhiều thời gian cho các buổi tiệc tùng hay gặp gỡ xã hội thông thường. Phần lớn thời gian của Elon tập trung vào các dự án công việc lớn như SpaceX, Tesla hay Neuralink. Trong một cuộc phỏng vấn, Elon từng thừa nhận rằng ông không có quá nhiều bạn bè thân thiết. Đối với ông, những người thực sự quan trọng đều là những cộng sự có chung đam mê và tầm nhìn với mình. Đây chính là minh họa rõ nét cho lựa chọn của một Sigma Male. Cô đơn không phải là nỗi buồn, mà là một sự đánh đổi để họ có thể tự do tập trung vào những điều quan trọng nhất. Phân tích tâm lý. Trong tâm lý học, điều này được gọi là khuynh hướng cá nhân hóa. Những người như Sigma Male có xu hướng tự nhận thức cao. Họ hiểu rõ giá trị bản thân và không cảm thấy cần phải hòa nhập với xã hội chỉ để tìm kiếm sự công nhận. 4.2. Sự cô đơn, một hệ quả không thể tránh khỏi. Nhưng các bạn ơi, cô đơn không phải lúc nào cũng là lựa chọn. Đôi khi, đó là một hệ quả tất yếu từ cách sống và tính cách của Sigma Male. Hãy nghĩ xem, khi bạn luôn độc lập và không nhờ cậy ai, người khác sẽ dần cảm thấy rằng mình không cần thiết trong cuộc sống của bạn. Khi bạn không thích tham gia các hoạt động xã hội, bạn sẽ ít cơ hội gặp gỡ và xây dựng mối quan hệ mới. Và khi bạn không chịu mở lòng, người khác sẽ cảm thấy khó tiếp cận bạn. Kết quả là, dù không cố ý, Sigma Male vẫn dễ rơi vào trạng thái cô lập. Ví dụ thực tế, Robin Williams. Các bạn có nhớ Robin Williams không? Một trong những diễn viên hài tài năng nhất thế giới. Dù ông luôn mang lại tiếng cười cho mọi người, nhưng sâu bên trong, ông lại từng thừa nhận rằng mình cảm thấy rất cô đơn. Sự cô đơn này không phải do ông chọn, mà đến từ những rào cản cảm xúc mà ông không thể vượt qua. Sigma Male cũng thường ở trong tình trạng tương tự. Họ không cố tình tìm kiếm sự cô đơn, nhưng chính lối sống độc lập và cách họ giữ khoảng cách với xã hội đã đẩy họ vào trạng thái này. Phân tích tâm lý. Hiện tượng này được tâm lý học gọi là cô lập hành vi. Khi một người không chủ động xây dựng hoặc duy trì các mối quan hệ, khoảng cách giữa họ và xã hội ngày càng lớn. Sigma Male, với lối sống khép kín và cách giao tiếp chọn lọc, vô tình tạo ra những bức tường mà người khác rất khó vượt qua. 4.3. Sự cô đơn khi cả hai đều đúng. Vậy cuối cùng, sự cô đơn của Sigma Male là do họ chọn hay là hệ quả? Thật ra câu trả lời là cả hai. Lựa chọn, nhiều Sigma Male cảm thấy thoải mái và hài lòng với sự cô đơn. Họ không cần quá nhiều bạn bè và chỉ tập trung vào những mối quan hệ thật sự ý nghĩa. Hệ quả, nhưng đồng thời, lối sống của họ cũng vô tình đẩy họ vào trạng thái cô lập, khiến họ thiếu đi sự kết nối với thế giới xung quanh. Khoảnh khắc trống vắng. Dù mạnh mẽ và tự tin đến đâu, các Sigma Male cũng sẽ có những khoảnh khắc trống vắng. Đó là khi họ nhận ra rằng đôi lúc một người bạn để chia sẻ niềm vui hay nỗi buồn sẽ mang lại ý nghĩa hơn cả sự tự do mà họ theo đuổi. 4.4. Làm sao để cân bằng? Vậy, câu hỏi lớn hơn là Sigma Male có thể làm gì để cân bằng giữa sự cô đơn và nhu cầu kết nối xã hội? Đây là một vài gợi ý. Tập trung vào chất lượng. Sigma Male không cần thay đổi để có thật nhiều bạn bè.
Họ chỉ cần đầu tư vào một vài mối quan hệ thực sự ý nghĩa, những người họ tin tưởng và đồng cảm. Chấp nhận mở lòng. Đôi khi, chỉ cần một chút chia sẻ hoặc câu chuyện cá nhân cũng có thể giúp mối quan hệ trở nên sâu sắc hơn. Biết khi nào cần sự giúp đỡ, nhờ cậy người khác không làm bạn mất đi sự độc lập. Đó là cách để xây dựng lòng tin và tạo cơ hội cho mối quan hệ phát triển. Lời kết, tự do luôn có cái giá. Các bạn thân mến, Sigma hình mẫu của sự tự do, tự tin và độc lập. Nhưng như chúng ta đã thấy, tự do luôn đi kèm một cái giá. Với Sigma Male, cái giá đó chính là sự cô đơn. Tuy nhiên, không phải tất cả Sigma Male đều bất hạnh vì điều này. Với họ, chỉ cần sống đúng với giá trị bản thân, chỉ cần có một hoặc hai mối quan hệ sâu sắc, họ đã cảm thấy đủ. Điều quan trọng nhất là họ sống một cuộc đời họ hài lòng, dù có phải bước đi một mình. Còn các bạn thì sao? Các bạn nghĩ gì về cuộc sống của một Sigma Male? Hãy để lại suy nghĩ của mình ở phần bình luận nhé. Và đừng quên theo dõi kênh để cùng mình thảo luận thêm nhiều chủ đề thú vị khác. Hẹn gặp lại các bạn ở video tiếp theo.